Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu về một món bánh đang được yêu thích, nhà thì có sẵn nguyên liệu luôn. Vì vậy Diễm làm thử và Diễm thấy rất là ngon, làm lại đơn giản nữa nên Diễm làm video chia sẻ liền. Bánh gồm nhiều lớp xen kẽ nhau, lớp cấm xào nè, mochi, kem trứng muối và bên trên còn có phần sốt nữa. Công thức mochi Diễm chia sẻ hôm nay để được mềm dẻo rất là lâu. Mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi làm phần sốt trước nha. Để làm sốt này thì mình cần một cái lòng đỏ trứng gà. Cái lòng đỏ trứng gà này thì Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra, nhưng mà tốt nhất thì mình nên để ở nhiệt độ phòng, mình đánh sẽ dễ thành công hơn. Lòng đỏ trứng gà này Diễm cân được 18 gram. Mình dùng máy đánh trứng cầm tay, mình bật tốc độ trung bình và mình đánh cho lòng đỏ và muối đều với nhau. Thời gian thì Diễm thấy mình nên canh nha, 2 phút ít nhất. Tại vì nếu mà mình dùng cái lòng đỏ lạnh thì mình đánh 2 phút nó sẽ hết lạnh. Cái giai đoạn đầu tiên này quan trọng lắm, nếu mà mình không đánh kỹ thì khi mà mình cho dầu vào thì nó sẽ loãng, nó không có đặc được. Đó, mình đánh và mình thấy trứng nó chuyển sang cái màu vàng nhạt và nó đặc luôn. Sau 2 phút thì bắt đầu mình mới cho đường vào. Đường thì Diễm thấy tốt nhất mình nên cho đường bột, nhưng mà hôm nay Diễm hết đường bột rồi, vì vậy Diễm dùng đường cát nhuyễn, mình cho 10 gram ha. Và để cho cái sốt này nó thơm, nó không có bị tanh mùi trứng thì mình có thêm 15 gram sốt mayonnaise. Nếu mà mình không có sốt mayonnaise thì mình có thể thêm 1 muỗng cà phê nước cốt chanh ha. Mình cho vào chung với đường. Để bây giờ mình cũng bật máy lên tốc độ trung bình và mình đánh cho đường và sốt mayonnaise này nó hòa đều với lại trứng và muối. Thời gian thì khoảng 1 cho tới 1 phút rưỡi nha. Mình lại đánh thiệt là đều. Mình thấy bắt đầu nó chuyển sang cái màu vàng nhạt hơn và cái sốt nó cũng hơi sệt. Thì lúc này mình mới cho dầu nha. Dầu thì mình cần 100 ml và Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Mình chọn dầu nào mà nó không có cái mùi nồng, mùi đặc trưng thì cái sốt nó sẽ ngon. Mình bật máy lên, mình để tốc độ trung bình và mình cho dầu từ từ vào. Đầu tiên mình cho 1 muỗng cà phê dầu. Rồi mình đánh thiệt là đều. Cái này là Diễm giữ nguyên cái thời gian Diễm đánh luôn. Tại vì Diễm thấy trong nhóm nấu ăn có rất là nhiều em đánh mà không có đạt, hoặc là thấy rất là khó tại vì nó không có đặc đó. Đó, mình đánh khoảng chừng 10 tới 15 giây thì mình cho thêm tiếp 1 muỗng cà phê dầu nữa. Và mình cho khoảng 3 cho tới 4 muỗng cà phê dầu. Rồi sau đó mình cứ cho từ từ vào, mình không cần phải ngưng nữa ha. Và sốt dầu trứng này nếu mà mình không dùng mayonnaise thì cái sốt khi mà mình để khoảng chừng 5-6 tiếng nó sẽ rất là trong. Còn nếu mà mình cho mayonnaise thì cái sốt nó sẽ đục hơn tí xíu ha. Nhưng mà Diễm thấy cái mùi vị nó ngon hơn rất là nhiều. Đó, bắt đầu bây giờ Diễm thấy cái sốt nó chuẩn bị đặc rồi nè. Thì mình cho dầu liên tục vào luôn. Mình cứ chế từ từ vào thôi. Vẫn giữ máy tốc độ trung bình nha. Cái này là cho những ai chưa có quen, chứ mà nếu mà Diễm làm quen thì ngay từ đầu Diễm cứ cho từ từ vào thôi. Nhưng mà để chắc ăn hơn đó thì mình cứ cho khoảng 3 cho tới 4 muỗng cà phê đầu tiên vô trước. Rồi bắt đầu sau đó mình mới cho liên tục như vậy. Cho tới khi hết cái lượng dầu. Và một cái lòng đỏ trứng thì Diễm thấy 100 ml dầu là vừa đủ ha. Thì cái sốt nó đặc ngon đó. Còn nếu mà mình muốn cho thêm dầu thì mình có thể cho thêm 2 muỗng cà phê nước vào. Rồi mình cho thêm 100 ml dầu vào nữa. Nhưng mà như vậy thì cái sốt nó sẽ đục hơn ha. Đó, khi mà mình thấy sốt đặc rồi thì mình dùng cái cây quýt bột đó. Mình sẽ tém sốt lại như vậy. Và mình đánh thêm một lần nữa khoảng chừng 30 cho tới 45 giây. Vậy là mình đã làm xong cái sốt rồi. Sốt này thì khi mà mình nếm cái vị nó sẽ mặn ngọt, rất là đậm đà nha. Và ăn chung với cái bánh này Diễm thấy hợp lắm. Mình cho sốt vào trong hũ như vậy, đậy kín ha. Mình để ở nhiệt độ phòng thì được từ 3 cho tới 5 ngày. Nếu mà trong ngăn mát tủ lạnh thì được 1 tới 2 tuần. Bây giờ mình đi làm lớp kem trứng muối. Thì Diễm chuẩn bị ở đây là 6 cái lòng đỏ trứng muối. Mình rửa sơ qua rượu cho thơm nha. Rồi mình bắt cái nồi nước lên nè. Khi mà nước sôi thì mình cho lòng đỏ vào và mình hấp. Mình hấp ở lửa trung bình trong thời gian là 10 phút. Vừa hấp xong thì Diễm lấy ra, Diễm tán liền cái lòng đỏ trứng muối này luôn cho nó dễ ha. 6 cái lòng đỏ trứng muối này thì mình vừa dùng để mình làm cái kem trứng muối, mà vừa dùng để mình rắc lên bánh sau khi mà mình đã hoàn thành xong nữa.
Để làm kem trứng muối á, thì Diễm có ở đây là 50g lòng đỏ trứng muối mình đã hấp chín và nghiền ha. Mình lấy cái nồi và Diễm thấy mình nên dùng cái nồi chống dính á, thì mình làm nó ít có bị dính với cái đế nồi hơn. Mình cho 50g lòng đỏ trứng muối vào nè. Tiếp theo là 25g đường cát, nếu có đường bột thì mình dùng đường bột nha. 15g bột sữa. Hiệu của những cái loại nguyên liệu này thì trong video bánh dẻo nhưng kem trứng muối Diễm có chia sẻ rồi, mình có thể xem lại ha. Mình có thêm 10g bột kem trứng nè và 10g bột mì số 8, hoặc không có thì mình dùng bột mì đa dụng cũng được. Rồi mình trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Công thức nhân kem trứng muối này Diễm chia sẻ trong video bánh dẻo á, thì nhiều bạn làm và khen rất là ngon. Thì trong video này á, Diễm làm lại chia sẻ thêm tí xíu kinh nghiệm để mình có thể làm được thành công hơn. Mình có thêm ở đây là 25g sữa đặc có đường nha. Và Diễm có thêm 75g nước cốt dừa. Tại vì nhiều bạn hỏi là không có kem tươi thì mình dùng thay thế cái gì? Thì mình thay thế nước cốt dừa rất là ngon. Nước cốt dừa thì Diễm dùng cái hiệu này, và một lon như vậy á, nó là 165ml đó. Vì vậy á, mình chia đôi, mình cho 1/2 vào cái kem trứng muối và 1/2 tí xíu nữa để mình xào cớm. Mình dùng hết luôn rất là tiện. Diễm có thêm một cái trứng gà nha, mình cân luôn vỏ là 72g. Thì bây giờ mình trộn cho những cái nguyên liệu nó đều với nhau và cho đường nó tan ha. Tại vì mình nấu trên bếp nhanh đó, vì vậy mình nên trộn cho thiệt là đều, rồi mình hãy bắt lên bếp và mình nấu. Sau khi trộn đều xong rồi thì mình cho 15g bơ. Bơ thì Diễm dùng bơ có muối nha, để cái nhân này cái vị nó ngọt nhưng mà nó sẽ mặn chút nó mới ngon. Bắt lên bếp á, thì mình để cái lửa lớn nhất và mình khuấy đều. Nhiều bạn đã làm và để cái lửa nhỏ thì dễ bị tách bơ, lý do là tại vì mình khuấy quá lâu, cái nhiệt không đủ thì cái nhân nó không có chín được á, cũng rất là khó. Đó, khi mà mình thấy nhân bắt đầu đặc như vậy thì mình hạ lửa trung bình, khuấy thiệt là nhanh. Và cái nhân nó vừa tróc khỏi cái nồi là mình nhắc khỏi bếp liền. Tại sao nó tróc khỏi cái nồi? Tại lúc đó bơ bắt đầu nó tươm ra đó. Đó, Diễm khuấy đều ha. Tại nếu mà mình khuấy lâu hơn nữa thì bơ sẽ tươm ra nhiều hơn, vì vậy nó bị chảy bơ. Đó, mình nhắc khỏi bếp, mình khuấy và mình thấy cái nhân nó tróc ra như vậy là vừa ngon. Nhưng này dễ ở chỗ là nếu mà bị tách bơ đó, mình cứ cho vào trong ngăn mát tủ lạnh để bơ nó cứng lại, cái nhân cũng cứng, sau đó mình trộn đều lại là mình có thể dùng được, không có cần phải nấu gì lại hết nha. Diễm cho ra cái chén nè, rồi Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình sẽ đậy sát lên trên mặt. Rồi mình cho nhân liền vào trong ngăn mát tủ lạnh 2 tiếng để cái nhân nó cứng lại thì nó sẽ dẻo, nó ngon hơn, mình dễ tạo hình hơn. Trong thời gian này thì mình đi xào cớm. Video hôm nay thì Diễm dùng cớm tươi nha, 150g. Nếu mà mình không có cớm tươi, mình dùng cớm khô cũng được. Thì cách xào cớm khô Diễm đã chia sẻ video rồi, mình có thể xem lại ha, nếu mà mình dùng cớm khô. Bắt một cái chảo lên bếp nè, mình nên dùng chảo chống dính. Diễm cho vào 50g đường và lượng nước là 100ml. Thì cái cớm xào này khi xào xong mình thấy cái hạt cớm nó còn nguyên nhưng mà nó vẫn dẻo ngon. Còn nếu mà mình thích thiệt là nhuyễn thì mình dùng 150ml nước. Bật lửa lớn nha, và mình nấu cho đường tan, đồng thời nước này nó sôi lên. Đó, khi mà mình thấy đường tan và nước sôi như vậy thì mình cho cớm vào. Như vậy để hạt cớm nó sẽ nở, nó dẻo và nó không có bị cứng hay lại gạo. Mình tiếp tục, mình giữ cái lửa lớn nha, và mình đảo đều cho nước nó rút nhanh vào trong cái hạt cớm. Đó, mình đảo như vậy. Và khi mà mình thấy bắt đầu nó rút lại như vậy thì mình hạ xuống lửa trung bình ha. Mình đảo cho tới khi mà mình thấy cớm nó khô ráo chút. Như vậy. Thì mình lấy nước cốt dừa mình cho vào 75ml, hoặc mình dùng một lon như Diễm thì mình cho cái phần còn lại. Mình vẫn giữ lửa trung bình nha. Và bây giờ mình xào cho cớm nó dẻo và nó săn lại. Thời gian rất là nhanh luôn. Cách xào cớm này thì Diễm thấy đơn giản, nhưng mà khi ăn hạt cớm nó vừa dẻo nè, nó không có bị cứng, đồng thời nó cũng không quá nhão. Và Diễm có lưu ý là cái này là màu cớm tự nhiên ha, nó sẽ không có tươi. Vì vậy tí xíu nữa Diễm sẽ quay cái màu cớm mà Diễm cho tí xíu màu vào thì mình thấy nó khác nhau rất là nhiều. Khi mà mình thấy cớm nó dẻo và nó săn lại như vậy thì mình nhắc khỏi bếp, mình tiếp tục mình đảo thêm chút nữa ha, tại cái chảo nó còn nóng đó. Nếu mà mình muốn cân cho chính xác thì lượng cớm mình xào là 300g nha. Diễm lấy màng bọc thực phẩm, Diễm đậy đây,
để không có bị khô nè, mình đợi cho nguội hơn chút rồi mình mang mình đi tạo hình. Để cốm ở đây, bây giờ mình đi pha bột làm mochi. Với công thức hôm nay thì mình cần 50g bột nếp. Diễm dùng bột nếp của Thái Lan. Nếu mà mình tìm được cái bột nếp chuyên làm mochi thì sẽ ngon hơn rất là nhiều. Cái bột nếp này nhiều khi Diễm thấy nó hơi có mùi bột một chút. Mình có thêm ở đây là 10g bột gạo để cho cái mochi nó hơi săn lại. Còn nếu mà mình không có bột gạo, mình thay bằng bột nếp luôn cũng được. Và Diễm có thêm ở đây là 20g bột tàn mì. Nếu mà mình không có bột tàn mì, mình có thể thay bằng tinh bột bắp. Nhưng mà bột tàn mì giúp cho mochi mềm dẻo rất là lâu. Mình có thêm 20g đường cát nha, hoặc là 20g đường bột. Diễm cho vào 140g sữa tươi. Cái này là sữa tươi không đường ha, và dùng sữa tươi nguyên kem thì sẽ ngon hơn. Mình có thêm 10g mật ong, hoặc là có mạch nha càng ngon ha. Mật ong tạo cho cái mochi nó có cái mùi thơm. Mình khuấy cho bột nó hòa đều và đường nó cũng tan nha. Công thức mochi này Diễm làm và Diễm để thử 3 ngày luôn mà mochi nó vẫn mềm dẻo rất là ngon, cất vào trong tủ lạnh cũng được luôn. Sau khi bột đã hòa đều rồi thì mình cho vào 10g dầu ăn ha. Khuấy đều thêm một lần nữa là mình có thể mang bột mình đi hấp được, mình không cần đợi bột nghỉ gì hết. Để hấp cho dễ thì Diễm dùng cái khuôn silicon này, cái đường kính là 18cm ha. Mình hấp xong mình lấy ra rất là dễ dàng, nó không có bị dính vô cái khuôn. Kỹ lưỡng hơn thì mình nên rây bột lại nha, để tránh cho bột bị bón cục đó. Đó, mình thấy còn bột khô thì mình tán ra cho nó đều. Rồi mình bắt sẵn một cái nồi nước sôi nha. Khi mà nước sôi thì mình cho vào, mình hấp liền. Thời gian hấp mochi này là 20 phút. Diễm để lửa trung bình ha. Với cái sửng tre này và cái khuôn silicon. Khi mà hấp đạt mình nhìn rất là dễ. Mình mở cái nắp ra thì mình sẽ thấy mochi giống như nó hơi phồng lên. Như vậy là nó đã chín kỹ rồi. Và sẽ có một cái lớp dầu ở trên mặt. Tại dầu nó sẽ không hòa đều vào trong mochi đâu. Khi mà mình nhồi lúc đó nó sẽ thấm đều. Nhắc khỏi bếp mình đậy lại. Mình để cho mochi nó nguội khoảng 15 phút thì mình mang ra mình nhồi. Trong thời gian này thì mình đi tạo hình cốm. Diễm lưu ý là để tạo hình dễ thì cốm nó nên còn ấm ha, hoặc nó nóng chút cũng được, tại vì nguội thì nó sẽ săn lại hơn. Với lượng cốm này thì mình chia ra làm 6 phần bằng nhau và mỗi phần là 50g. Mình cứ túm rồi mình tạo hình cho nó tròn lại, rồi mình dùng tay mình ấn cho dẹp thôi. Thật ra cũng không cần phải đẹp lắm ha. Đó, và đừng có dày quá nha. Diễm thấy như vậy là ngon nè. Để Diễm quay gần cốm cho mình xem. Mình thấy hạt cốm mình nhìn vẫn còn, nhưng mà rất là dẻo nha. Và đây là cốm mà Diễm không có pha màu. Khi mà mình để nguội cái màu nó sẽ lợt hơn chút nữa. Mochi để nghỉ được 15 phút thì mình đeo bao tay vào. Lúc này mình thấy dầu rất là nhiều, vì vậy mình phải bóp như vậy nè, để dầu nó thấm vào trong cái mochi. Sau đó mình sẽ nhồi cho cái miếng bột này nó dẻo và nó mịn lại. Đó, mình cứ bóp như Diễm làm ha. Tới khi mà mình thấy bắt đầu nó dẻo và nó kết dính lại với nhau là bắt đầu mình sẽ nhồi. Mình nhồi kiểu như là mình nhồi bột thôi. Thời gian thì cũng rất là nhanh, khoảng chừng 2 cho tới 3 phút. Mình nhồi càng nhiều thì cái mochi nó càng mịn, nó càng dẻo và nó càng dai. Lưu ý là mình phải nhồi cho dầu nó thấm hết vào trong mochi ha. Đó, cái này là Diễm nhồi được 3 phút nè. Mình nhồi đạt là mình cầm thử cái miếng bột lên và mình kéo ra. Mình thấy nó tạo thành một cái lớp màng mỏng và nó không có bị rách. Như vậy là rất là ngon. Để Diễm kéo thử cho mình xem. Đó, mình thấy ha. Dẻo nè, mềm, mịn nữa. Sau khi nhồi xong thì mình chia luôn nha. Mochi này mình cũng chia làm 6 phần bằng nhau và mỗi phần khoảng 45g. Mình cũng túm lại cho tròn nè, rồi mình ấn dẹp thôi. Mochi lúc mà mình vừa tạo hình xong thì Diễm thấy cái màu nó không có được trắng, nhưng mà mình để khoảng chừng 2-3 tiếng sau thì cái màu nó sẽ trắng hơn. Đó, như vậy là mình tạo hình xong. Cái kem trứng muối này mình để trong tủ lạnh được 2 tiếng, mình lấy ra thì mình thấy nó cứng hơn nè. Và công thức kem trứng muối này mình cũng chia làm 6 phần bằng nhau. Nhưng mà mỗi cái bánh thì mình chỉ cho một cái lớp kem trứng muối thôi. Vì vậy mình có thể làm gấp đôi lượng bánh, hoặc là nếu mà mình thích ăn nhiều cái kem trứng muối thì mình cho 2 lớp ha.
Diễm thì Diễm thấy mình cho 2 lớp kem trứng muối sẽ ngon hơn. Để tạo hình thì bên dưới tùy mình có cái nguyên liệu gì. Diễm dùng lá chuối và Diễm thoa tí xíu dầu nè, để cái mochi khi mà mình để lên lá chuối nó không có bị dính. Đầu tiên là một lớp mochi nha. Cái lớp này mình nên ấn cho nó bự hơn chút, để cái bánh khi mà mình xếp lên nó không có bị giống như nó nghiêng ngã vậy đó. Rồi mình cho lớp cốm xào lên trên nè. Tiếp theo là một lớp mochi nữa. Rồi một lớp kem trứng muối. Và cuối cùng là một lớp cốm xào. Rồi mình lấy sốt đó, mình sẽ cho lên trên. Diễm cho vào trong cái túi bóc bông kem, rồi mình cắt một cái lỗ nhỏ đó. Và cuối cùng là một lớp trứng muối mình nghiền nhuyễn. Cái bánh này thì cái cốm xào Diễm có cho màu đó, và mình nhìn kỹ nha. Trong khi cái bánh này là cốm xào màu tự nhiên. Mình thấy cái màu nó rất là lợt nha. Vì vậy khi mà mình mua mình thấy mà bánh màu xanh thiệt là tươi thì tất nhiên là có cho màu thực phẩm trong đó. Và Diễm lưu ý để cái màu thiệt là tự nhiên thì mình không có nên pha đậm lắm. Cái nước Diễm pha là như vậy. Và Diễm dùng màu xanh lá cây, cho thêm tí xíu màu vàng vào thì cái màu nó ra cái màu cốm tự nhiên hơn. Để Diễm cắt thử bánh cho mình xem. Với công thức này thì Diễm thấy bánh nó rất là đứng, nó không có bị chảy. Nhưng mà khi mình ăn thì mình thấy bánh thiệt là mềm dẻo luôn, ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.